Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dư Liễu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa sao nhái không cần nẹp kẽm mà nhìn rất là sinh động, rất là có hồn. Và để móc được cái mẫu hoa này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dòng len và những màu len như sau. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 4 màu len tương ứng nha. Mình hướng dẫn hôm nay đó là len Miu Cotton mát đen loại 50g, thể màu xanh lá và màu bông hoa. Thì các bạn sẽ chọn những cái tông màu giống như là mình hướng dẫn như này. Và phần nhụy thì mình tạo cục bom bom cho nên là mình sẽ cần màu vàng tươi và màu nâu để chúng ta tạo cái phần nhụy cho nó sinh động. Đó, 4 màu len tương ứng như vậy các bạn ha. Và kim móc thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim, mình hướng dẫn đó là kim 2 đầu cán dừa đầu 4/0 thì tương ứng với kim là 2.5mm nha. Các bạn dùng kim 2.5mm hoặc là 3mm đều được, nó sẽ ra kích cỡ size như vậy ha. Và chuẩn bị thêm cho mình một cây kìm, một chiếc kéo để chúng ta tạo hình cái phần bông hoa đó các bạn. Và chuẩn bị thêm kẽm lá, kẽm cành. Kẽm này là kẽm nẹp lá nè, đây là kẽm cành để chúng ta quấn tạo hình cái phần bông hoa. Đó là những dụng cụ không thể thiếu. Và chuẩn bị thêm cho mình một cái súng bắn keo nữa để chúng ta hoàn thành cái mẫu hoa sao nhái rất là có hồn, rất là sinh động này nha. Và toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ Liễu đều có bán ở shop và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào cái link Shopee và Lazada để chúng ta mua những len, dụng cụ, kim móc, kim đan và kẽm lá, kẽm cành để mình học cái mẫu hoa sao nhái này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thôi nào. Chúng ta lấy sợi len hồng, mình làm cánh hoa trước nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên 2 mũi móc xích, 1, 2, móc vào trong vòng tròn này cho mình mũi nửa kép, mũi nửa kép thứ hai, mũi nửa kép thứ ba, 4, 5, 6, 7, 8. Xong 8 mũi nửa kép rồi mình sẽ rút cái sợi len ngắn này chặt lại để mình tạo là thành cái vòng tròn và kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép bên này, tức là mũi bính thứ ba đó các bạn. Mũi xích 1, 2 là mũi thứ ba này. Móc qua một mũi dời để kết hàng luôn là chúng ta đã tạo xong cái vòng tròn. Bắt đầu mình lên cánh hoa nha. Và lên cánh hoa này các bạn móc mũi nửa kép, mũi đơn và mũi xích thì các bạn phải theo dõi theo thật kỹ cái công thức ở cái phần móc hoa này nha. Và phần móc hoa này lưu ý là chúng ta móc vừa tay, không cần móc chặt tay nha. Rồi bắt đầu chúng ta lên mũi xích nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Xong 8 mũi móc xích, mình sẽ quay cái phần len lại. Ở đây chúng ta thấy nó sẽ hiện lên 2 mép len ở bên phải này, và quay cái phần len lại thì cái phần cộm của một sợi len lên nó nằm ở phía sau lưng này, thì chúng ta toàn bộ là đều móc ở một cái mép cộm phía sau này cho tất cả các cánh hoa nha. Rồi bỏ chân móc đầu tiên, các bạn đâm chân thứ hai, một cái phần len cộm lên ở phía sau này các bạn, một sợi thôi các bạn nha, một sợi một thôi. Móc sợi len vào để im đó, rồi là gọi là mũi đơn chờ đó các bạn. Rồi tới phần sợi cộm thứ hai cũng một sợi thôi, tất cả mình đều móc một sợi hết nha. Đây mình đâm kim lại cho các bạn theo dõi. Một sợi, toàn bộ đều kéo len qua và chờ hết. Tổng các bạn đâm kim liên tiếp nhau ở 7 chân móc và cứ chờ len như vậy các bạn nha.
Đó, móc sợi len vô và chờ như vậy cho mình. Rồi ở cái chân cuối cùng này các bạn cũng móc vào chờ nè. Và tại cái chân mà chúng ta lên mũi xích đó các bạn cũng đâm kim vào cái chân lên xích đó và móc lên một mũi đơn chờ. Trên kim chúng ta sẽ có tổng là 2, 4, 6, 8, 9 sợi len cùng một lúc như thế này. Rồi các bạn sẽ bắt đầu móc mũi đơn trượt cho mình nha. Đầu tiên chúng ta trượt 2 sợi trước, 2 sợi, tiếp tục trượt 2 sợi. Cứ mỗi lần là chúng ta trượt vô 2 sợi nha. 2 sợi tiếp theo, 2 sợi tiếp theo. Đó, cứ trượt 2 sợi mãi cho đến 2 sợi cuối cùng như thế này là chúng ta đã xong một hàng mũi đơn trượt nha. Đó, khi mình móc một mép ở phía bên này thì phía bên này nó sẽ hiện lên 2 mép len, là cái phần len thuận nó sẽ nằm ra bên ngoài hả các bạn nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích, 3 mũi 1 xích, rồi lại quay cái phần len lại là đâm kim vào cái phần G ở phía sau, cũng là 1 sợi len đó các bạn nha. 1 sợi len này cũng kéo một mũi trượt qua cho mình, rồi móc lên một mũi móc xích. Đây là tạo cái phần nhọn của cánh hoa đầu tiên đó các bạn. Rồi các bạn quay cái phần lườn của cái hàng móc này lại nè. Đó, các bạn thấy nó hiện lên á, nó hiện lên những cái mép len nó đang trồi lên này. Đó, 7 mép len nó đang trồi lên đó, thì các bạn sẽ đâm kim vào từng cái mép len đó các bạn nha. Đó, có 1 sợi len thôi các bạn, 1 sợi như thế này thôi nè. Rồi bắt đầu chúng ta cũng đâm kim vào và lấy len chờ như vậy cho mình nữa. 1, 2, 3, 4, 5. Ở hàng thứ hai này các bạn chỉ cần lấy cho mình 5 mũi thôi, 5 mũi đơn, và trên kim tổng cộng là có 6 sợi len như thế này nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ trượt mũi qua 2 lần nè. 2 lần, 2 lần, 2, 2, 2. Tại sao mình không móc hết tới xuống phần đây mà mình chỉ móc tới 5 mũi móc thôi? Là tại vì mình móc cho nó tạo cái độ nhọn của cánh hoa đó các bạn. Ở dưới phần gốc của cánh hoa này nó nhỏ, ở phần trên nó loe to, cho nên mình chỉ móc ở khoảng giữa này để kết cấu cho cái phần cuốn nhỏ, phần trên nó to ra, tạo thành cái cánh hoa nó mềm mại nha. Xong chúng ta sẽ tạo một cái phần G của cánh hoa thứ hai nè, cái 1, 2, 3. Đó, tạo phần nhọn tương tự như cánh bên này là chúng ta cũng móc vào một mép lườn bên này một mũi trượt nha. Rồi xong các bạn móc lên cho mình 1 xích. Và tại đây các bạn để ý 5 cái phần cộm lên đó nè các bạn ha. Các bạn cũng móc lên cái phần cộm đó cho mình tiếp theo như vậy ha. Có cũng 1 sợi len thôi các bạn nha. Kéo len qua chờ. 2, 3, 4, và cái chân cuối cùng là chân ở dưới này, cái chân đâm chung với cái chân của hàng thứ hai, 5. Trên kim có 6 sợi len, các bạn cũng trượt qua cho mình 2 sợi này, 2 sợi, 2 sợi, 2 và 2 cuối cùng. Rồi các bạn sẽ tạo tiếp một cánh nhọn thứ ba, 1 xích, 2 xích, 3 xích, đâm một mũi trượt vào ngay một cái mép len này và móc lên cho mình một mũi xích. Rồi tại đây chúng ta cũng móc tiếp tục tương tự như vậy nha, những cái phần cộm lên của mép len này. 1, 2, 3, 4, 5. Xuống luôn các bạn,
khi cái cánh này các bạn móc xuống tới dưới này luôn nha. 6 7 và cái chân chúng ta mà lên mũi móc xích đấy, các bạn sẽ đâm vào tại cái chân móc đó luôn. 8 rồi 2 4 6 8 9. Trên kim mình có 9 sợi len như thế này thì chúng ta sẽ vòng qua này, cũng 2 sợi tương tự như vậy nha, cũng cho vào 2 sợi để chúng ta trượt mũi. Đó, ở hàng thứ tư các bạn lưu ý này, hàng thứ tư này nó sẽ giống như hàng đầu tiên đó, nó thấy tạo được một cánh hoa đó các bạn nha. Nó có cái độ nhỏ ở dưới gốc và loe loe rộng rộng ở phía trên. Rồi như thế này là mình đã tạo xong một cánh hoa, nhưng mà ở cái phần mép này là nó đang là 1 mét mà bên này nó đang 2 mét thì cánh hoa của mình nó chưa có được đều. Và ở cái sợi len nó nằm ở trên đỉnh này, làm sao để mình hạ cái sợi len xuống ở phía dưới gốc này để mình tạo tiếp một cánh hoa nữa, thì chúng ta sẽ trượt mũi xuống lại ở dưới gốc này và cũng trượt mũi bằng cách đâm kim vào mỗi chân móc ở cái phần G này. Chúng ta trượt mũi xuống và tại cái góc cuối cùng này các bạn không có móc lên một mũi xích nữa mà chúng ta sẽ trượt từ từ xuống từ đây nha. Đó, mũi chân móc nó cứ cộm lên như vậy, các bạn cứ trượt mũi qua thôi. Rồi trượt là kéo lên qua luôn các bạn nha. Cái hàng này là chúng ta sẽ kéo lên qua luôn nè, là gọi là mũi trượt chứ không gọi là mũi chờ nữa nha. Đó, mỗi chân móc các bạn đều trượt cho mình như vậy. Rồi tại cái chân cuối cùng này các bạn cũng trượt vào để cánh hoa nó chung một chân móc hết. Hai chân móc đều chung hết trong vào một cánh hoa này các bạn nha. Mình đã tạo xong một cánh hoa hoàn chỉnh. Đó, ở phần dưới này nó nhỏ nhỏ, phần trên này nó sẽ lè rộng ở cái góc này đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc tới cánh thứ hai nha. Đang ở trong móc đầu tiên, để nó qua trong móc thứ hai để móc cánh thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim vào một mũi trượt vào tại chân thứ hai này, trượt lên qua và móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 mũi móc xích này các bạn móc vừa vừa chứ đừng chặt tay quá nha, để cho cái cánh hoa của mình làm nó mềm mại. Rồi và tương tự như cánh hoa bên này chúng ta cũng làm tương tự như vậy nha. Mình sẽ hướng dẫn lại nè. Lật cái mép len phần cộm này lên, các bạn sẽ móc từ từ từng cái mép len cộm này nha. Và lần này mình sẽ móc nhanh để cho các bạn theo dõi nhanh nha. Đó, chúng ta cũng móc từng cái sợi cộm này nổi lên như thế này. Mình móc lỏng tay á, cho nên là cái chân móc nó hiện nó rõ, mình dễ thấy. Các bạn nhớ là chân cuối cùng này, đó cái mép cuối cùng này các bạn đừng bỏ sót nha. Và tại cái chân góc cuối cùng này chúng ta cùng vào luôn. Trên kim phải có 9 sợi len thì mới đúng nha. Rồi chúng ta cùng trượt 2 mũi này, trượt đều 2 mũi hết cho đến chân cuối cùng cho mình. Rồi mình tạo một cái phần nhọn của cánh hoa nè, 2 3 xích lên 3 xích, rồi đâm một mũi trượt vào cái xích đầu tiên mà cũng là một cái phần cộm ở phía sau nha. Xong mũi trượt các bạn móc lên cho mình một mũi xích, và ở đây nó nổi lên 7 cái chân cộm ở một mép len này, chúng ta cũng móc tiếp 7 mũi trượt như vậy. Một mà chúng ta móc 5 mũi thôi nha, tại vì cái cánh thứ hai này các bạn sẽ làm cũng chia giống như cánh bên này, là chúng ta sẽ chia hàng thứ hai và hàng thứ ba nó chỉ có 5 chân mũi thôi nha. 1 2 3 4 5, trên kim có 6 sợi len, mình sẽ bắt đầu trượt tiếp. Đó, nếu các bạn trượt không quen thì cứ trượt từ từ nó vào 2 chân móc thôi là được nha. Xong hàng thứ hai chúng ta lên 1 2 3 xích và cũng đâm kim vào cái phần cộm này nè, một mũi trượt, bắt đầu lên một mũi xích và đâm vào 5 mũi trượt tương tự cho hàng thứ ba. 1 2 3
4 và chân thứ 5 là chân chạm với cái góc chân cuối này, 5, 6 sợi len trên kim. Rồi các bạn sẽ trượt tiếp cho mình. Đó, khi các bạn móc vừa tay thì cái mũi trượt nó rất là đơn giản nha. Bắt đầu tạo cái phần nhọn thứ 3 lên 3 xích và đâm vào một mũi trượt tại chân móc đầu tiên này. Xong rồi móc cho mình một mũi xích và tại đây chúng ta sẽ trượt 8 mũi xuống tại cái chân góc cuối cùng này luôn. 1, 2, 3, 4. Chân 5 là chân tại cái góc của hai cánh hoa, hai hàng thứ 2 và thứ 3 này nha. 5, 6, 7 và 8 là tại cái chân cuối cùng này. Nhớ là các bạn đừng bỏ sót chân móc nào hết nha. Rồi chúng ta cùng trượt qua hết một lần nè. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đó, cách trượt nó rất là nhanh và đơn giản các bạn nha. Xong rồi chúng ta cùng móc một mũi dời để hạ xuống đây. Khi móc mũi dời thì tại đây các bạn không được móc lên xích được các bạn nha, mà chúng ta sẽ trượt trực tiếp xuống luôn nè. 1 trượt, 2 trượt, 3, 4, 5, 6, 7 và chân cuối cùng là tại cái chân góc này các bạn nha. 8. Rồi các bạn cũng qua một mũi trượt ở trong bên cạnh để chúng ta tạo lên cái cánh hoa tiếp theo nha. Rồi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đó, các bạn sẽ làm tương tự như hai cánh mình vừa hướng dẫn. Đó, mỗi cánh hoa các bạn đều lặp lại công thức tương tự như vậy nha. Ở đây mình tạo 8 chân móc thì các bạn sẽ móc mỗi cánh hoa vào mỗi chân móc đó các bạn. Đó, hạ cái góc xuống tại cái điểm mà lên xích đó, thì cái cuốn hoa của mình nó nằm tại một vị trí đó các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ lặp lại công thức như vậy cho 6 cánh hoa còn lại nữa. Mình sẽ gặp các bạn ở cánh hoa cuối cùng nhé. Mình đã móc đến cánh hoa cuối cùng là 8 cánh hoa. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời từ cánh thứ 8 và cánh thứ nhất này. Các bạn sẽ dời lại cho mình một chân mũi nữa nha. Đó, kéo hết lên qua luôn để hai cánh hoa này nó khớp với nhau. Và các bạn sẽ cắt lên cho mình, siết cái sợi len qua rồi đâm kim tại cái chân móc đó. Mình kéo cái sợi len mình vừa cắt đẩy nó xuống ở phía dưới cái phần nhụy nha. Hai cái sợi len này mình sẽ cột lại với nhau. Để cho nó nằm cố định ở phía dưới này. Rồi các bạn cắt len cho nó ngắn chút xíu lại là xong cái phần cánh hoa 8 cánh như vậy nha. Đó, lúc móc thì nó sẽ cong cong như vậy. Rồi khi nào mình gắn đài và mình gắn cành lên thì các cái cánh của mình nó sẽ tự động nó xòe ra rất là đẹp. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy cái sợi len màu xanh để mình móc phần đài hoa các bạn nha. Móc lên, đầu tiên là các bạn cũng tạo cho mình một vòng tròn mã thuật trước. Rồi móc vào trong vòng tròn này cho mình lên một mũi móc xích. Móc chân móc đầu tiên là một mũi đơn. Mũi đơn thứ 2, đơn thứ 3, 4, 5, 6. Xong 6 mũi đơn các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn này chặt lại. Và mình móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này. Rồi đến hàng thứ 2 các bạn mới lên cho mình là một mũi móc xích
Tại chân đầu tiên các bạn móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Ở hàng thứ hai này các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc là 2 mũi đơn nha. 2 nè. Đó, móc liên tiếp như vậy cho mình cho đến chân cuối. Hàng đầu tiên mình có 6 chân móc thì hàng thứ hai các bạn sẽ có 12 chân móc nha. Mình sẽ móc đến chân cuối như vậy cho mình nha. Đến chân cuối cùng chúng ta cũng trượt mũi vào ngay đỉnh đầu của chân móc đầu tiên này. Đó, xong 12 mũi móc rồi chúng ta sẽ bắt đầu lên 1 xích, 2 3 4 5 6 mũi móc xích. Rồi cái phần đài này chúng ta sẽ móc bình thường chứ không cần móc 1 mét nữa nha. Tại chân móc đầu tiên mình bỏ, chân thứ hai các bạn móc cho mình 1 mũi trượt trước. Chân thứ ba móc 1 mũi đơn. Chân thứ tư 1 mũi nửa kép. Chân thứ 5 1 mũi kép. Chân thứ 6 1 mũi kép. Và cắt ra một chân móc. Cái chân mà chúng ta lên xích là chúng ta không tính nha. Cách cái chân thứ hai này mình sẽ đâm kim vào chân thứ ba này 1 mũi trượt. Ở đây có 12 chân móc thì các bạn sẽ chia cho mình là 6 cánh hoa, thì mỗi cánh hoa nó sẽ có 2 chân móc nha. Bắt đầu lên cánh thứ hai, 1 2 3 4 5 6. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai 1 mũi trượt. Chân thứ ba 1 mũi đơn. Chân thứ tư mũi nửa kép. Chân thứ 5 mũi kép. Chân thứ 6 mũi kép. Và tại cái chân lên xích mình không tính chân thứ hai này mình bỏ, mình đâm kim vào chân thứ ba này 1 mũi trượt. Rồi chúng ta sẽ làm tương tự 4 cánh còn lại như vậy nữa các bạn. Mình đã móc đến cánh cuối cùng rồi thì chúng ta cùng kết hàng lại bằng 1 mũi dời vào trong móc đầu tiên của cánh đầu tiên này nha. Bỏ một chân móc thì mình dời vào cái chân thứ hai này. Rồi chúng ta sẽ kéo lên qua luôn, siết chặt lại, mình cắt lên nè, siết sợi len và đâm kim vào tại cái chân móc đó. Mình kéo cái sợi len để xuống phía dưới và nó sẽ không có lộ cái phần len mối nối của mình ra nha. Xong cái phần đài các bạn móc phần đài chỉ cần là 6 cánh thôi. Rồi để 2 sợi len này lát nữa mình sẽ quấn tạo hình trong cái phần thân cây luôn các bạn nha. Sẽ bắt đầu làm phần nhụy hoa này. Các bạn để một cái tờ giấy trắng hay một cái bọc gì đó để mình cắt cái cục bông bông nó vào cái phần giấy này, nó không bị bay ra, nó bụi nha. Bắt đầu mình sẽ dùng 2 sợi len màu vàng và màu nâu để mình tạo nhụy. Đầu tiên là chúng ta sẽ cắt sợi màu vàng khoảng tầm là 15 cm trước. Để một cái đoạn ngắn này lát nữa mình sẽ tạo cục bông bông, mình sẽ cột nó vào nha. Rồi chúng ta dùng cái sợi màu vàng này, mình sẽ quấn tạo hình cục bông bông này. Mình sẽ sử dụng 2 ngón tay thôi, tại vì cái cục bông bông này nó có đường kính cỡ 2,5 cm, nó rất là nhỏ, cho nên mình sẽ dùng 2 ngón tay thôi nha. Rồi quấn vào 2 ngón tay này cho mình. Tổng là 22 vòng nha. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. 22 vòng mình sẽ cắt cái sợi len vàng này đi, hoặc là mình chừa lát nữa mình cắt luôn một lần. Rồi chúng ta sẽ đưa cái sợi nâu vào, mình sẽ quấn tiếp. Cái sợi nâu này quấn ít hơn sợi vàng nha. 1 2 3 4 5. Sợi nâu này các bạn chỉ cần quấn 5 thôi nha. Rồi các bạn sẽ cùng cắt lên một lần luôn nè. Xong rồi thì chúng ta sẽ từ từ mình lấy len ra luôn một lần. Đấy, tuột ra luôn một lần như thế này. Rồi dùng cái sợi len màu vàng mình vừa cắt lúc nãy đó,
chúng ta sẽ cột nó ở chính giữa cái cục bom bom này, đưa vô một vòng này, vòng qua một vòng, vòng qua một vòng nữa là nó sẽ có 2 sợi len nó chắc chắn như thế này các bạn nha. Đó, chắc thật chắc như vậy. Rồi chúng ta sẽ cột lại. Cột cút cho chặt lại luôn các bạn. Đó, cút chắc là như vậy luôn. Rồi, mình thiết kế cái sợi len nâu này nó sẽ nằm ở xung quanh cái sợi len vàng. Cho nên là mình quấn nó ở trên cùng. Đó, các bạn muốn cái sợi len nâu này nó nằm ở vị trí nào thì các bạn sẽ điều chỉnh nó từ bây giờ trước rồi mình mới cắt len nha. Đó, các bạn muốn cho nó xòe đều á thì các bạn sẽ chỉnh nó xòe đều như thế này. Hoặc các bạn muốn cho nó nằm ở xung quanh cái nhụy thì các bạn sẽ chỉnh nó lê ra ở xung quanh nha. Rồi đưa cái tờ giấy trắng vào đây trước rồi chúng ta sẽ bắt đầu cắt nè. Cắt tạo hình cục bom bom là chúng ta sẽ cắt đôi tất cả các sợi len ra trước, cắt tưa hết các sợi len ra trước các bạn nha. Đó, tưa hết từng sợi đôi ra ở hai đầu. Xong rồi các bạn sẽ nắm cho mình ở cái phần dưới này, cái phần sợi len dư này, dài ở dưới này, vuốt nó lại trước. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu tỉa từ từ nha, từng góc để cho cái cục bom bom này nó tròn nha các bạn. Tỉa từng góc nè cho nó bằng nè. Đó, góc trái, góc trên và góc phải phía này. Xong rồi mình sẽ bóp nó lại, tỉa tiếp. Mình tỉa 4 mặt đó các bạn, phải tỉa đều 4 mặt thì cái cục bom bom của mình nó mới tròn đều nha. Ở cái đoạn nào nó còn le ra nó dư á thì mình sẽ tỉa lại tiếp. Rồi đoạn ở trên này mình cũng cho nó bằng lại luôn nè. Rồi, xong rồi các bạn xem, các bạn điều chỉnh thì mình tỉa 4 góc như vậy nó đã đều chưa. Đó, cái khúc nào mà nó còn le nữa thì mình sẽ tỉa bằng lại chút xíu. Đó, mình đẩy hết lên luôn một lần như thế này để mình xem nè. Đoạn nào nó nhấp nhô thì mình sẽ chỉnh nó lại chút xíu. Các bạn thấy tạo cái cục bom bom lâu á, nhưng mà như mình hướng dẫn nó rất là nhanh đó các bạn. Đó, chút xíu thôi, nhanh hơn mình làm nhụy nha. Nó tốn len, nhưng mà được cái là tạo một cục bom bom cho cái phần nhụy này á thì nhìn cái bông hoa mình rất là thực, rất có hồn. Rồi đó, đường kính cỡ tầm 2,5 cm thôi các bạn nha. Các bạn đừng làm cái nhụy nó lớn quá, nó lại xấu. Nó bé bé cưng như thế này thôi. Nếu các bạn mà chưa tự tin thì các bạn cứ lấy cái bông hoa của mình, các bạn ướm vào trước. Đó, các bạn thấy nó nằm ở trung tâm là được. Còn mà nó hơi lớn thì các bạn sẽ tỉa cho nó gọn lại chút xíu. Đó, án chân và giữ như vậy đó ha. Đó, thế là cục bom bom của mình nó xong rồi nha. Đó, xong rồi mình sẽ vuốt lên cho nó đều tròn ở tất cả các cái mặt như vậy nha. Đó, các bạn muốn chỉnh cái len màu nâu nó đi ở 4 cạnh thì các bạn chỉnh, hoặc là nó nằm ở nhiều vị trí như vậy nó cũng được ha. Đầu tiên là các bạn tạo cho mình một nút thắt trước, móc lên 14 mũi móc xích, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 mũi móc xích. Mình sẽ dùng một đoạn kẽm nẹp lá có chiều dài 20 cm để mình nẹp vào trong phần chiếc lá này nha. Bỏ chân móc đầu tiên nè, móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn và đưa cái sợi kẽm vào.
Rồi bẻ cong cái kẽm này lên chút xíu để móc nó khỏi trượt ha. Rồi các bạn móc tiếp theo cho mình là mũi trong móc một mũi đơn như vậy. Vừa móc chúng ta vừa kẹp cái sợi kẽm vào. Là các bạn móc liên tiếp cho mình là 12 trong móc. 12 trong móc là 12 mũi đơn nhé. Xong 12 mũi đơn ở 12 trong móc rồi. Còn cái trong cuối cùng này thì các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi đơn vào chung một trong móc. 3 mũi đơn này mình ký hiệu là V kép nha. 1 2 3. Rồi quay lại, móc ở mép bên trái này sẽ đối xứng như mép bên phải, tức là móc 12 trong móc là 12 mũi đơn nha. Kẹp cái sợi len thừa này đi vào trong móc luôn. Mình đã móc đến chân cuối cùng 12 mũi đơn nha. Chúng ta cùng kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn ở mép bên phải này, dời lên qua là mình đã xong hàng đầu tiên. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và móc vào cái chân đầu tiên này cho mình là một mũi đơn. Rồi chúng ta lên 2 xích, 1 xích, 2 xích, móc vào chân thứ hai, một đơn, chân thứ ba, một đơn. Tiếp tục chúng ta lên 2 xích, móc vào hai chân kế tiếp, 2 mũi đơn, lên 2 xích, móc vào hai chân kế tiếp, không phải là cái chân mà chúng ta lên xích đâu nha. Hai chân kế tiếp này, 2 mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho mình nha. 2 xích, hạ xuống 2 đơn, lên 2 xích, hạ xuống 2 đơn. Cứ móc như vậy cho đến chân cuối cùng ở mép bên trái này cho mình luôn nha. Rồi sau khi mình móc đến cái chân gần cuối thì chúng ta lên 2 mũi móc xích. Thì ở đây còn lại một mũi đơn nha. Một mũi đơn. Một mũi đơn bên này với một mũi đơn cái góc mình vừa tạo ở mép bên phải này nữa, kết hợp là thành 2 mũi đơn, là chiếc lá của mình nó tạo thành một cái vòng tròn nha. Rồi xong một mũi đơn này chúng ta bắt đầu kết hàng bằng một mũi dời vào mũi đơn đầu tiên mình vừa móc ở mép bên phải này đó các bạn. Đó là nó tạo thành 2 mũi đơn nằm gần nhau, và 2 xích bên này, 2 xích bên này, nó tạo thành một vòng đều như vậy, nó không có bị khuyết trong móc nào ha. Rồi chúng ta móc lên một mũi móc xích để kết len nè. Cắt một đoạn dài dài ha các bạn, để mình quấn chiếc lá lại. Đó, khi mình móc thì cái sợi kẽm này nó hơi bị ngửa ra phía sau này. Đó, nó không có được nằm ở ngay cái góc cuốn này, cho nên lúc mình quấn là mình phải đưa cái sợi kẽm này, đưa cái sợi len nó sát vào trong cái sợi kẽm này nè, để mình quấn nó khỏi bị lộ kẽm nha. Đó, mình quấn sát như vậy ha. Rồi chúng ta chốt len. Cắt cái đoạn chỉ thừa đi các bạn, uốn cho chiếc lá của chúng ta nó bằng phẳng lại. Và mình chuẩn bị cho mình 2 chiếc lá tương tự công thức như vậy ha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một bông hoa, một đài hoa, một chiếc lá và một phần nhụy. Cái phần nhụy này các bạn sẽ cắt cái sợi len mình chừa lúc nãy đó, cắt cho nó ngắn lại, cho nó bằng với các cái sợi ria này để cho nó tròn lại các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu tạo hình trang trí nè. Lấy cho mình một đoạn kẽm và một cái kìm, bẻ cong cái đầu này
tạo nó tròn lại. Đây, bẻ cong lại như thế này rồi các bạn sẽ bẻ cho nó ngửa ra chút xíu nữa. Đó, ngửa ra một vòng như thế này nữa nha. Đó, để mình đút nó vào trong cái phần nhụy này. Đây, mình sẽ đút từ cái phần bông hoa này xuống nè các bạn, tại cái phần đỉnh nhọn này, cái phần mà trung tâm đó các bạn sẽ cho kẽm nó vào đó. Rồi cái phần mình bẻ uốn đây nè, mình sẽ cho nó nằm ở cái đoạn giữa của phần bông hoa này nha. Lúc mình cho vô trong cái phần bông hoa này, mình thấy cái kẽm này nó hơi to quá thì mình bẻ cho nó gọn lại chút xíu, gọn lại, nó nằm vào ở phần chính giữa cái nhụy này là vừa các bạn nha. Đó, nó phải canh nó nằm ở chính giữa thôi, đừng có tràn ra hai bên bông hoa. Đó, để cái phần nhụy vào là nó sẽ vừa khớp nha. Rồi mình cho cái phần đài vào luôn nè các bạn. Đó, rất đơn giản như vậy. Rồi chúng ta sẽ dán trang trí cái phần cục bom bom, làm cái phần nhụy này vào trong cánh hoa luôn các bạn nha. Đó, các bạn sẽ cho keo đều xung quanh cái vòng tròn của cái phần cục bom bom. Rồi mình ướm chặt vào trong cái phần nhụy này là được. Giữ một lát cho nó khô keo các bạn nhé. Rồi bắt đầu xuống tới cái phần đài hoa thì mình sẽ cho cái đoạn sợi len để quấn vào trong cái thân kẽm này. Thì có rất nhiều cách để chúng ta cho cái sợi len nó vào cái thân kẽm. Thì video trước mình có hướng dẫn rất nhiều cách. Và có cách là mình cho keo vào cái đoạn này để chúng ta quấn đi. Thì cái cho keo vào cái đoạn này đấy thì nó sẽ bị lộ keo. Là lúc cái quấn cái thân á thì nó bị cộm cái phần này lên, nó hơi xấu. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cách để chúng ta cho cái sợi len vào để quấn cái phần thân kẽm nó không có bị lộ keo nha. Đây mình cho trực tiếp cái sợi len mà quấn cái thân cây đó vào cái phần đài này luôn. Đây là khi mình móc xong xuôi rồi á, mình bắt đầu trang trí thì mình mới cho cái sợi dây vào nha. Đó, các bạn sẽ cho sợi dây đôi, móc một đầu và cho sợi dây đôi vào. Đó, như vậy nha, là lúc mình quấn nó sẽ dùng cái sợi đôi này mình quấn cực kỳ nhanh. Rồi bắt đầu mình sẽ dán trang trí cái phần đài cho nó khớp với phần bông hoa nè. Cho sợi len trước rồi mình mới dán các bạn nha. Chứ các bạn mà dán sớm á là mình cho cái sợi len vào nó không được. Rồi mình sẽ cho keo đều ở 4 xung quanh cái vòng tròn này nè các bạn, để mình ướm cái phần đài vô nha. Đó, đẩy keo đều hết rồi mình sẽ áp cái phần đài cho nó chắc vào. Nhớ là giữ keo một lát cho nó khô đó các bạn nha. 6 cái phần nhụy này các bạn sẽ cho keo nó vừa vừa thôi, một nửa của cái phần đài này, 6 cái cánh rìa của phần đài đó, chắc xin lỗi các bạn. Thì các bạn sẽ cho một ít keo thôi, ướm nó vào. Còn một chút rồi nó sẽ hở cong cong ra như vậy đó các bạn nha, chứ các bạn đừng có dán hết. Đó, 6 cánh nó sẽ nằm rải rác liên tục ra đều cho 8 cánh hoa như vậy. Rồi các bạn sẽ nhỏ keo tương tự như vậy cho các cái phần đài còn lại cho mình nha, một ít keo thôi để nó vừa có cái độ hở cong cong như vậy, tạo cái phần đài tự nhiên các bạn nhé. Rồi khô keo rồi thì chúng ta sẽ đẩy hết tất cả các cái đài hoa và các cái bông hoa đó, cho nó bo lại như thế này, nó sẽ giữ keo. Rồi bắt đầu hai cái sợi len mà lúc nãy mình quấn vào trong cái phần đài hoa này nè, mình dùng hai cái sợi len này thì chúng ta sẽ quấn cành rất là dễ dàng. Đó, mình cứ quấn bình thường thôi các bạn. Đó, các bạn thấy đơn giản không, mà nó không có bị lộ keo ha. Các bạn cho keo vào đây thì nó sẽ bị lộ lúc mình quấn cành á. Thì cái bông hoa của mình nó có một cái điểm cộm lên như vậy, nó rất là mất thẩm mỹ ha. Rồi mình cho cái sợi len đôi như vậy thì mình quấn cái cành này cực kỳ nhanh á. Mình chỉ quấn tầm 2 phút là xong một cành hoa rồi đó các bạn.
Đó, chứ các bạn làm họa sĩ, thủ thuật làm họa sĩ các bạn phải làm nhanh như vậy nha. Đó, mình quấn rất là chậm nè, để mà nhìn thấy đó, cái công đoạn quấn đó hoàn thành nó cực kỳ nhanh ha. Rồi quấn tầm, các bạn ướm thử chiếc lá nè. Đó, các bạn cho khoảng độ dài của chiếc lá cách với bông hoa là cỡ 8 đến 10 cm nha. Đó, các bạn muốn cho hoa đơn hoặc là cho thêm, các bạn muốn cho chiếc lá đơn hoặc là 2 chiếc lá thì các bạn sẽ cho nó so le nha. Đó, còn 1 chiếc lá thì các bạn sẽ cho nó ở vị trí như vậy. Khi cho chiếc lá vào thì các bạn nhớ là quấn cái sợi len này chắc thật chắc 2 vòng vào trong chiếc lá này, để khi khách hàng xài một thời gian á thì nó không có bị bung ha. Đó, cái phần cuốn lá này các bạn sẽ cho nó dài chút xíu như vậy á, nó mới giữ được vào trong cái phần thân kẽm, nó không có bị bung. Rồi mình sẽ quấn như vậy cho đến cuối cùng của thân kẽm nha. Và mình cũng hướng dẫn luôn cho các bạn cách mà để chúng ta quấn cành nhanh mà đẹp nè. Một tay các bạn giữ cái phần cành, một tay các bạn giữ cái sợi len này, các bạn sẽ uyển chuyển cái phần tay cầm kẽm này nha. Đó, các bạn sẽ xoay cái phần kẽm này, dùng cái tay mà cầm kẽm đó các bạn sẽ xoay tròn cái phần kẽm. Còn cái sợi len chúng ta cầm này, các bạn luôn luôn cầm giữ căng lại như thế này nha. Đó, một tay là giữ căng và một tay là xoay cái phần kẽm này. Đó, các bạn cứ xoay như vậy thôi, nó rất là nhanh mà nó rất là đều các bạn. Đó, khi đoạn nào mà các bạn thấy nó hơi hở thì các bạn sẽ đùng cái len này xuống chút nè. Đó, cứ xoay đều như vậy thôi. Đó, thủ thuật để chúng ta làm hoa nhanh mà thẩm mỹ là như vậy đó các bạn nha. Rồi ở đoạn cuối này các bạn muốn chắc chắn là các bạn sẽ cho mình một ít keo vào đây để giữ cái sợi len này xài một thời gian là nó không có bị bung keo ở cái phần len của cái phần thân kẽm nha. Quấn lại 2 vòng cho chắc và dùng tay chúng ta bóp cái phần keo này cho nó khô, nó dính vào, rồi mình mới cắt len đi. Đó, các bạn thấy cái cành hoa nó đều ở cái phần thân kẽm nha. Sau khi làm xong rồi thì các bạn sẽ uốn nắn 8 cái cánh hoa của mình nha, cho nó căng đều ra như vậy. Rồi cái phần nhụy nè, khi các bạn tạo cục bom bom rồi á thì các bạn sẽ đẩy cái cục bom bom này nó lên tròn tròn lên như thế này. Mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong mẫu hoa sao nhái không cần nẹp kẽm, rất là sinh động nè, đáng yêu các bạn. Và các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu các bạn có cái đoạn nào thắc mắc chưa hiểu chưa rõ, mình sẽ trả lời để hướng dẫn các bạn hoàn thành xong cái mẫu hoa này nha. Bạn nào mới ghé kênh của Liệu lần đầu tiên nhớ ấn quả chuông đăng ký ở phía bên dưới để theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liệu nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.